Xin chào tất cả mọi người đến với kênh của mình. Thì bây giờ là mình sẽ đi chế một chiếc loa Bluetooth mini 5W. Thì dụng cụ chỉ cần có thì là hai cái loa mini 5W, mặt kết nối Bluetooth, và trong dưới bóng này gồm mạch sạc pin, công tắc và 3 đầu dây jack cắm và một số phụ kiện khác. Thì link mua mình để dưới phần bình luận, và là mình bắt đầu làm nhé.